Bạn đang nghe tiểu thuyết Quả Lệnh, tác giả Bạch Kỳ Dân. Hãy bấm đăng ký kênh để nhận được thông báo khi có chương mới nhất. Chương 46. Ngày xưa của anh. Diệp Minh mở mắt ra liền nhìn thấy ngay một vòm ngực màu lúa mạch vững chắc kề bên mũi mình. Anh ngẩng đầu lên, thấy khuôn mặt anh tuấn cùng nét cười dịu dàng của Tống Huy. Cơ thể hắn tỏa ra mùi hương nhạt khiến anh cảm thấy như đang nằm cạnh một bình nội tiết tố khổng lồ. Tống Huy ngắm nhìn người kia trong lòng mình, cảm giác như trong mơ. Cơ thể đang nằm bên hắn có lẽ bẩm sinh đã hoàn mỹ đến vậy. Đã thấy ánh mắt si ngốc của anh không chịu rời đi cứ chôn chặt trên mặt hắn như muốn hút lấy, uống vào. Anh nở nụ cười trong sáng sớm, nụ cười vốn rất cô độc giờ đây vì được yêu mà làm điên đảo chúng sinh. Tống Huy chịu không nổi, lại đưa tay nâng cầm người kia lên, ngậm lấy môi anh. Diệp Minh, tôi lại. Đói rồi, còn cả khác nữa. Diệp Minh lật người đè lên Tống Huy, cắn một cái vào môi hắn, mắng. Sinh viên chưa tốt nghiệp Tống Huy, điệp viên chưa tốt nghiệp G.G. James. Em vừa hấp diêm một giáo sư đại học đấy, em biết không? Tống Huy lấy ngón tay vẽ một vòng trên môi anh, rồi dùng ngón tay cạy miệng anh, nói là anh dụ dỗ tôi, đừng mong tôi chịu trách nhiệm với anh. Nói xong, hắn lại điên cuồng kéo đầu anh xuống. Quả nhiên, thanh niên Tống Huy tràn đầy sức lực ăn không biết no, một lúc đã khiến vị giáo sư gần nghìn tuổi cảm thấy bị rút cạn, nằm mềm nhũn trong tay người ta. Tia nắng mặt trời vừa mới len lỏi qua cửa sổ, không biết bao lâu, môi họ mới tách ra được một chút, vẫn còn quá khát. Minh Minh, có thoải mái không? Không cần hỏi có được không? Diệp Minh cụp mắt, trả lời. Tống Huy phì cười, ôm anh thật chặt vào lòng. Minh Minh. Kể cho tôi nghe về tiểu thần đi. Diệp Minh giật mình, anh không ngờ Tống Huy lại hỏi điều này. Tại sao em muốn nghe? Em vốn cho rằng đó là chuyện hoang đường mà. Dù là hoang đường, nhưng là chuyện của anh, tôi đều muốn nghe. Hắn nói, bàn tay siết nhẹ, những ngón đan nhau càng trở nên chặt chẽ. Diệp Minh khe khẽ thở dài. Sống trên đời mấy trăm năm, anh từng tưởng tượng bóng đêm là bạn, từng kể về tiểu thần trong bóng đêm, chỉ có tiếng của côn trùng, tiếng của mưa, tiếng của gió. Nuốt chửng câu chuyện của anh, để rồi mang đi thật xa, chôn đâu đó trong cõi hư vô này. Lần đầu tiên trong đời, có người thật lòng muốn nghe câu chuyện ấy, lại chính là người trong câu chuyện. Anh kéo một tay Tống Huy lắp vào trong chăn, hai tay còn lại bọc lấy một bàn tay hắn. Tiểu thần, thực ra chính là Lãnh Vu Thần, đế quân đời thứ 42 đại đế. Rất lâu về trước, trong một trận binh biến, cả Diệp gia của tôi bị đồ sát. Tiểu thần một mình một ngựa từ kinh thành phi tới, cuối cùng cũng không kịp báo cho Diệp gia. Lúc đó, chỉ còn một mình tôi bị vây giết bởi đám sát thủ của Hỏa Linh Cung. Tiểu thần một mình cướp tôi chạy đi, hắn mang tôi về Trúc Sơn, giao cho quản gia, rồi lại quay về kinh thành cứu đệ đệ của tôi, lúc đó là chiến thần của Lam Hà. Thế hệ các em, học lịch sử hẳn là biết Diệp Phong chứ? Tống Huy chớp mắt, tỏ vẻ đồng tình. Diệp Phong là chiến thần nổi danh trong lịch sử, góp nhiều công sức trong các cuộc chinh phạt của Lam Hà, có đọc qua, còn là người tình trăm năm của Phong đế quân Lãnh Phong Vân. Đúng vậy, Diệp Phong vốn là trung thần, nhưng bị tiểu nhân gài bẫy, cuối cùng dùng một kiếm đâm chết mạch đế quân, khiến cho Diệp gia bị liên lụy, rơi vào thảm cảnh, bị đồ sát. Khi Lãnh Vu Thần quay lại cứu Diệp Phong ra, đệ ấy điên cuồng đi báo thù, liền bị Diêu đế quân bắt đi. Cũng từ đó, huynh đệ bọn tôi ly biệt suốt 10 năm. Tôi ở lại Trúc Sơn cùng Lãnh Vu Thần trị thương, sau đó cùng với những bại tướng cũ, đi cứu Diệp Phong. Nhưng trong lúc loạn lạc, tôi lại bị người của Hỏa Linh Cung bắt đi. Hỏa Linh Cung là một tổ chức sát thủ khét tiếng thời cổ đại. Tống Huy tỏ vẻ hiểu một chút về lịch sử, khích lệ Diệp Minh kể câu chuyện hoang đường của mình. Hắn cũng không biết vì sao mình lại làm như thế. Phải, tôi ở trong Hỏa Linh Cung, không biết ngày đêm, bị dùng độc hạn chế công lực, không thể làm gì ngoài mơ màng sống hết ngày này qua ngày khác. Diệp Minh không kể anh bị thánh chủ Hỏa Linh Cung là một thanh tiêu dùng dâm dược khống chế, dày vò đến mức thân xác kiệt quệ, sống không bằng chết. Nỗi ô nhục ấy mấy trăm năm qua, dù một thanh tiêu đã bị Diệp Phong chém rơi đầu, anh cũng không thể quên. Trước khi chết, nhờ sự liên kết hỏa thần, một thanh tiêu nhận ra anh và Diệp Phong đều là con ruột của hắn. Diệp Phong ngay lúc hắn thốt ra câu đó đã nhanh chóng lấy đầu hắn. Lúc đó, Diệp Minh cũng vừa tới kịp tới và nghe hết câu chuyện, nhưng anh vờ như không hề nghe thấy. Để mấy trăm năm sau,
Diệp Phong vẫn tưởng rằng đó là bí mật của riêng mình, không hé một lời với Diệp Minh. Đệ sợ anh không chịu nổi khi biết người cưỡng bức mình lại là cha ruột. Bản thân Diệp Phong cũng bị đả kích nặng nề khi chính tay mình hạ thủ cha ruột, dù ông ta đáng chết vạn lần. Sau đó thì sao? Tống Huy hỏi, khiến Diệp Minh như tỉnh lại từ giấc mộng quá khứ xa xăm. Anh tiếp tục kể, sau đó, Lãnh Vô Thần đã đến Hỏa Linh Cung cứu tôi. Để cứu được tôi, hắn chấp nhận uống hỏa dược, chịu sự khống chế của tổ chức sát thủ. Khi cứu tôi rời khỏi Hỏa Linh Cung, Lãnh Vô Thần còn quay lại đó tìm thuốc giải cho tôi. Lúc đó, tôi thật ngu ngốc, cứ nghĩ hắn câu kết với chúng, chỉ là đang đóng kịch trước mắt tôi thôi. Khi hắn quay lại, tôi liền bỏ đi rồi. Hắn lê lết tấm thân chứa đầy hỏa độc đi tìm tôi. Lúc hắn thấy tôi cũng là lúc độc đã khống chế toàn thân hắn, cũng là lúc tôi bị độc dược ăn mòn. Hai chúng tôi khi gặp nhau đều sắp chết, thuốc giải hắn dốc hết vào miệng tôi, cũng chỉ đủ giữ mạng, mắt tôi hoàn toàn không nhìn thấy gì nữa. Còn hắn, lẽ ra sẽ chết, nhưng may mắn được một dược sư của Cổ Lăng cứu giúp. Chuyện này không có trong lịch sử. Lúc đó là lúc bọn tôi tan đàn xẻ nghé, rơi vào loạn lạc, không ai để ý đến một lũ bại tướng. Rồi sao? Tôi và hắn trở lại Trúc Sơn, Lãnh Vô Thần hồi phục, còn tôi bị mù. Nhưng những năm tháng sống ở Trúc Sơn với hắn có lẽ là thời gian yên bình nhất đối với tôi. Sau này, hắn tới Đằng Long gây dựng đế chế chuẩn bị khởi nghĩa, bèn mang tôi theo, một lẽ mù loà dở dở ương ương. Diệp Minh thở dài trong núi tiếc, tiểu thần của anh, thật sự rất đáng ngưỡng mộ. Tống Huy khen ngợi, Diệp Minh không nhận ra trong lời nói của hắn có chút mùi giấm, liền kể tiếp, thật sự rất đáng ngưỡng mộ. Tôi bị mù, tính tình cũng trở nên khó chịu, luôn cáu gắt với hắn ở bên cạnh, đều rất ôn nhu, dù tôi có thế nào hắn cũng chịu được. 10 năm sau, Diệp Phong trở về Đằng Long, mang theo hai hoàng tử của Lam Hà lúc bấy giờ, tập hợp nghĩa quân, chuẩn bị đánh chiếm lại Lam Hà. Tôi và Diệp Phong đều là truyền nhân chính quy của tộc Hỏa Linh, tộc người bất tử trong truyền thuyết. Tống Huy nói, phải. Diệp Phong liền khai thông hỏa huyệt bị tắc nghẽn, giúp tôi hồi phục nhãn lực. Tôi và Lãnh Vô Thần đã sát cánh cùng nhau nhiều trận chiến trong cuộc tấn công tới Kinh Thành, có thể nói là vào sinh ra tử cùng nhau. Chỉ tiếc rằng, khi Lãnh Vô Thần lên ngôi, tôi thấy bản thân không xứng đáng với hắn, liền trở lại Ngọc Băng Thành. Trong lúc này, dịch hỏa trùng nổi lên. Đại dịch hỏa trùng thời thượng cổ, có ghi trong sử sách. Tống Huy nói, đúng vậy, khi đó cả Lam Hà chưa một ngày ăn mừng chiến thắng đã chìm trong đại dịch. Hỏa trùng chính là do Mộc Thanh Tiêu tạo ra và gieo rắc khắp Lam Hà. Khi tôi rời bỏ Kinh Thành, Lãnh Vô Thần một mình trong giá lạnh, đuổi theo, không mang theo bất cứ hộ vệ nào. Hắn bị nhiễm hỏa trùng là vì tôi. Tống Huy hỏi, vì sao anh lại rời Kinh Thành? Diệp Minh không thể nói, là vì bản thân anh bị cưỡng bức, đã vấy bẩn, không còn xứng với Lãnh Vô Thần. Là tôi suy nghĩ sai rồi, để cả đời này, đều dai dứt mãi không thôi. Tôi trở về Ngọc Băng Thành, nhưng chỉ một thời gian rất ngắn, tôi đã hiểu ra, đời này không thể sống thiếu Lãnh Vô Thần, liền tức tốc quay lại, nhưng chỉ kịp nhìn thấy hắn hấp hối. Nghe nói, vua đế quân chết vì bị thương nặng trong trận chiến Tây Kinh. Tống Huy nói, đúng thế, hắn là một vị vua đáng khâm phục. Khi bị nhiễm hỏa trùng, hắn đã mang số binh sĩ cũng bị nhiễm hỏa trùng, đánh một trận kinh thiên động địa, đẩy lùi quân Liêu Lang ở Tây Kinh. Vết thương quá nặng, lại nhiễm hỏa trùng nên hắn không thể chống đỡ nổi. Diệp Minh đau xót nói, cho đến hôm nay, khuôn mặt tái nhợt của người kia, cơ thể lạnh giá của người kia vẫn như mới hôm qua, rơi vào lòng anh một sự lạnh lẽo đến chấn động tâm can. Sau khi Lãnh Vô Thần chết, tôi cùng Diệp Phong, hai huynh đệ tấn công sang Liêu Lang, là nơi ẩn nấp của Mộc Thanh Tiêu và Lãnh Diêu Thần, một là để cắt đứt nguồn lây nhiễm hỏa trùng, hai là vì trả thù riêng. Tuy thù đã trả nhưng Lãnh Vô Thần cũng không còn quay về được nữa. Bàn tay Tống Huy bỗng siết lấy tay anh, hắn không tin mấy chuyện hoang đường này, nhưng nếu Diệp Minh vốn vin vào đó làm lẽ sống, thì hắn cũng phải hùa theo. Sau đó thì sao? Không có sau đó nữa, người cũng đã đi rồi. Nghiên cứu về gen X của anh là để tìm chuyển thế của tiểu thần ở kiếp sau. Anh thật sự tin như thế sao? Tiểu thần chưa bao giờ lừa tôi. Hắn bảo đợi hắn, thì nhất định hắn sẽ quay về. Tống Huy, em không tin phải không? Tiểu thần và em, giống nhau không sai một chút nào. Vậy, anh kiểm tra gen X của tôi đi. Tống Huy mỉm cười ôn hòa nhìn anh, tỏ vẻ rất thành thật. Tôi không.
Diệp Minh ngừng lời, là anh sợ, Lãnh Vô Thần kia vốn không phải tôi. Phải, Diệp Minh, có thể trả lời tôi một câu thành thật không? Nếu thực sự tôi không phải tiểu thần chuyển thế. Diệp Minh mở to mắt nhìn hắn, trái tim như muốn rớt xuống mấy nhịp. Sao em cứ cố tình phải hỏi như vậy? Tống Huy, nghẹn lời,